tôi lên chức nó rồi nha mấy bà. Chuyện là tôi có một đứa con gái nó hay đẻ ngược. Tôi dặn nó rồi là nó đừng có mê trai nữa, để làm chi mà đẻ một lần đau đớn xót xa. Nhưng mà không nha mấy má, nó vẫn với cái niềm đam mê được cho con bú, được chăm em. Thì là mỗi lần mà nó gào á, nó không lên tiếng, nó đòi trai nó không có lên tiếng luôn. Sau đó thì trai làm cái gì ABC với nó tôi cũng không có biết luôn. Rồi cái lay quay cái bụng ưỡn lên xong rồi đẻ. Mà tao nói nó khôn lắm nha, nó đòi trai nó giấu mình luôn. Còn nhỏ này là mẹ nuôi nè. Cái bà này là mẹ của cái bà đẻ đó, mà bả bị triệt sản rồi nhưng mà bả vẫn đam mê với con nít nha, bả mê đẻ lắm. Nhằm khi bả còn đi cào ổ giùm ta nữa, người ta có bầu mà bả cào ổ mới ghê. Đó, xong rồi giờ đẻ xong cái bắt đầu bả vô bả ấp, bả nằm vậy đó, bả lấn chiếm cái chỗ của mẹ người ta luôn. Chửi bả là bả giận, bả hờn, bả hổng ra luôn. Đó, lên chức đột ngột nha. Đây là hình ảnh người đàn ông có trách nhiệm canh vợ đẻ nè. Rồi hai đứa mày ra ghìa rồi đó, chuẩn bị tinh thần chăm em đi con. Hả?